Người đàn ông mà Đàm Tùng Vận có tia lửa tình khi hợp tác với Hứa Khải trong Em Đẹp Hơn Ánh Sao. 3 ngày sau khi Em Đẹp Hơn Ánh Sao phát sóng, vấn đề chính phú của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong phim bị đặt ra nghi vấn. Dù lời thoại có nóng bỏng đến đâu, Hứa Khải vẫn luôn cảm thấy như mình nói không có ý gì. Trong miệng hắn đang nói những câu mơ hồ, ánh mắt như muốn nói, đừng tới đây, ngươi thật sự không muốn tới. Đây là một cảm giác rất kỳ lạ, tôi chỉ muốn nói với mọi người rằng chúng tôi đang diễn, tôi và cô ấy thực sự không liên quan gì đến nhau. Chẳng trách người ta nói Hứa Khải là diễn viên ảo thuật, gần như đã làm việc với 90 tiểu hoa. Nhưng lại thậm chí còn không có ý thức về chính phú. Người ta vẫn nhớ đến anh trong diễn Hy Cung truyện, khá đẹp trai nhưng thể chất lại lạnh lùng. Chu Đông Vũ, Nara, Dương Tử và Đàm Tùng Vận đều không thể khơi dậy được tình yêu với Hứa Khải. Rating của Em Đẹp Hơn Ánh Sao rõ ràng đang tăng lên nhưng chủ đề về chuyện hai người lại im ắng đến không ngờ. Cả hai đều cảm thấy hai người dường như không có chút cảm giác chính phú nào. Ôi Chúa ơi, bạn luôn có thể tin vào cảm giác chính phú cô gái ngọt ngào của Đàm Tùng Vận. Bạn sẽ choáng váng khi mở Em Đẹp Hơn Ánh Sao. Hứa Khải là loại siêu đẹp trai nào? Một vị thần. Đây thực sự là một bộ phim mà tôi rất mong chờ sau khi xem Reuters Wedding Em ra. Ngoài cốt truyện hơi sáo rỗng, khả năng thích ứng với các vai diễn của Đàm Tùng. Khuôn mặt đầy đặn của Đàm Tùng Vận là công cụ giảm tuổi tác hoàn hảo trong phim. Ai có thể tin rằng cô gái này năm nay đã 34 tuổi? Chắc chắn, cô nàng ngọt ngào và ông chủ là một cặp đôi hoàn hảo. Cô em gái này cũng rất giỏi diễn xuất trong các bộ phim thần tượng. Cô vào vai kỹ tiên, người tốt bụng, dễ thương và nguyên tắc. Nữ chính giống như một mặt trời nhỏ, là một vũ khí ấm áp hoàn hảo. Hứa Khải 29 tuổi cũng ngày càng vững vàng trên con đường trở thành ông chủ. Thừa Hoang Ký với Dương Tử có thể đạt 80 điểm. Vậy thì Hàn Đình trong Em Đẹp Hơn Ánh Sao chắc chắn có thể đạt 90 điểm trong bộ phim thiên về thần tượng này, anh ấy hoàn toàn là một nam thần. Ông chủ trong lĩnh vực y tế thực sự rất cao quý, lòng kỹ tin, đôi mắt biết yêu là một điểm cộng. Từ bạo chúa học thuật xa cách đến CEO cao quý, Hứa Khải biết cách xử lý tốt mọi việc. Ông chủ do Hứa Khải thủ vai thực sự rất quyến rũ và đẹp trai. Cùng biên kịch Kem Whitlove nên đúng là có những rào cản trong việc hiểu rõ vai diễn giữa các diễn viên. Sukai nhảy dù từ nước ngoài về. Anh ấy được trang bị bộ vest tiêu chuẩn của CEO và xe hơi sang trọng. Anh ấy có ngoại hình đẹp trai và dáng người cao lớn. Công bằng mà nói, Hứa Khải không hề kén chọn ngoại hình, chỉ là không nói gì mà thôi. Giống như Gong Dung, những khuyết điểm của anh ấy đều bộc lộ khi anh ấy mở miệng. Dù vẻ mặt có hung hãn đến đâu thì giọng nói cũng không có sức và giọng nói quá yếu vờ như không biết nhau, nhưng lại có cảm giác như thực sự không biết nhau. Cũng không có cảm giác kiềm chế đó. Điều quan trọng là dù họ có hành động thế nào thì mọi người cũng không thể nhìn thấy phản ứng hóa học giữa hai người. Điều này không thể bù đắp bằng những đường nét đơn giản. Cho dù Hứa Khải ép Đàm Tụng Vân vào tường nói yêu, cũng chỉ là mạch truyện trôi chảy, người ta xem đi xem lại cũng không có ý muốn. Nếu không để lại ấn tượng sâu sắc thì sẽ khó làm nên một bộ phim ăn khách nếu nằm ngoài vòng luẩn quẩn và gây ra tia lửa chính phú. Hiện tại, bộ phim này chỉ có thể coi là bộ phim có rating tốt. Một số cư dân mạng nhận xét, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải giống như những phụ nữ trẻ trung niên gặp được một CEO lạnh lùng và lười tiếp tục tìm người khác để làm lành với nhau. Trong vở kịch quá lỗi thời.
Dù vào vai một kỹ sư hơi rập khuôn nhưng cô ấy vẫn ăn mặc không hề giống một phụ nữ trung niên. Trong cảnh trong vở kịch khi Đàm Tùng Vận bị quấy rối trong một bữa tiệc cocktail, có thể thấy cô có dáng người chuẩn và trông rất xinh đẹp dưới lớp trang điểm tinh tế. Ngay khi trở lại cuộc sống đời thường, bạn sẽ chuyển sang phong cách mộc mạc. Người ta nói rằng đó là vì mục đích giản dị và trông giống người thật, nhưng điều đó là không cần thiết. Vị chủ tịch độc đoán và Bạch Lộc tái hợp trong một bộ phim thần tượng. Dù là một cửa hàng thời trang ở thành thị nhưng nó vẫn là một bộ phim thần tượng, nếu quá sống động sẽ khiến người ta cảm thấy mất đi khả năng tưởng tượng. So với những bông hoa nhỏ khác, Đàm Tùng Vận không thuộc tuýp người quyến rũ và hung hãn, là cô đủ đa năng, kỳ diễn viên nào. Với mẫu người đa tài và diễn viên có kỹ năng diễn xuất tốt, Hứa Khải vẫn không tạo được ấn tượng với người khác bằng tính khí lạnh lùng của mình. Bộ phim trước đó, Thừa Hoang Ký, do Dương Tử đóng chính nhận được rating tốt nhưng không khiến Hứa Khải trở thành Lý Hiện thứ hai. Cư dân mạng bình luận: có Hứa Khải tham gia bộ phim này đồng nghĩa với việc con đường chính phú đã đi được một nửa. Phần còn lại phải do Đàm Tùng Vận tự mình bù đắp, nếu không Phó Chính Phú có thể tạo ra tia lửa. Đáng tiếc, Đàm Tùng Vận không phải là chính phú nổi tiếng nên cô đóng một vai cô đơn trong phim. Nếu muốn trở thành ngôi sao, chỉ có thể dựa vào cốt truyện để tạo ra rating mạnh mẽ và hướng dẫn khán giả thảo luận về nội dung cốt truyện, vẫn có thể tạo ra một vở kịch nổi tiếng. Sau khi xem vài tập, khán giả cảm thấy bộ phim truyền hình mới đã mất đi độ nổi tiếng, chính phú này vẫn có thể phản công và trở thành hit nhờ cốt truyện đơn giản. Hay nó sẽ kết thúc bình thường.